quay cái nữa nó mới vô. Ông thầy không có bài bản cho nè. Có đau không? Quá yên ta. Vô. Vô rồi đó. Nhá cái vô luôn, coi vô coi. Trời ơi khớp gối rồi nè. Bây giờ thầy nhúng ra coi nó có đau không nha. Rồi gì đau không? Rồi bà coi vô coi ra tự nhiên coi cái này nhẹ chưa. Nó còn đau khớp gối không? Ủa mừng không? Bắt tay. Con với chồng của bà mừng lắm nha cả nhà. Bây giờ thầy làm suy giãn tĩnh mạch nha. Cái này bị suy giãn tĩnh mạch nè, nó đau luôn xuống tới bàn chân luôn, đúng không? Nó tê luôn. Đau nóng tê mất cảm giác thì cái này thầy biết rồi. Vô khớp nữa coi nó êm. Nhưng mà cái suy giãn tĩnh mạch này phải chị nè, nó đau cổ chân này nè, nó nóng luôn xuống tới bàn chân nè. Ông thấy chị bài bản chưa? Nói cái là trúng bài luôn. Trời ơi, ông thầy cái gì không biết mà nó trúng. Tôi nói thấy nó nhẹ gì là thấy mừng rồi nè. Coi như con ra được tự nhiên thì quá mừng. Nó mệt xèo luôn rồi. Dây chằng này nó giãn rồi. Vui không? Chưa để thầy bắt cái tĩnh mạch rồi. Tĩnh mạch nó bị bế, chèn ép thần kinh. Cái này bác sĩ nó cũng vẫn nói là suy giãn tĩnh mạch luôn. Đúng không? Không biết tuổi thầy là cái bằng anh liền á trẻ. Vui nha cả nhà, nãy giờ nói vui nha. Có gì xin tha thứ rồi cả nhà. Nóng mặc dù nó nóng. Nóng bằng giờ dữ lắm hả? Cái bắp chuối này nãy nó cứng ngắc nha. Bây giờ nó mềm ra nè. Tao bà bóp ra thì theo qua nè. Đừng lên đây. Nè nó đồng đưa rất được trời luôn rồi nè. Nó mềm qua nè. Vui không? Bên đó còn cứng. Bên đó cứng không? Bên đây nãy cứng ngắc cứng còng, bây giờ mình xèo cái nha. Mừng không? Mà còn nặng chỗ này không? Nghe coi còn nặng không? Nghe nhẹ chỗ này chưa? Hả? Nhẹ hả? Vui không? Bắt tài.